Dự ngôn của Lưu Bá Ôn tiết lộ nhân loại đang trong tình cảnh đáng sợ như thế nào. Tình cảnh mà nhân loại đang đối mặt hiện nay dường như có tiềm ẩn một mối nguy rất lớn, cũng khó trách Lưu Bá Ôn nói trong Thôi Bi Đồ rằng người nghèo một bạn còn 1000, người giàu một bạn còn 23, nếu nhân thế không biết hồi tâm chuyển ý, sẽ nhìn thấy thảm họa trước mắt không xa. Con người sống trong hoàn cảnh xã hội như vậy thực sự là rất khó cứu độ. Trong chính văn Bí truyền Thiêu Bính Ca, hoàng đế hỏi người nào sẽ truyền đạo mạt kiếp. Ôn nói, có thơ làm chứng, không tướng tăng cũng chẳng tướng Phật, đầu đội mũ lông cừu 4 lạng, chân Phật không ở trong tự viện, ngài là Di Lặc nguyên đầu giáo. Hoàng đế hỏi, Di Lặc hạ phàm tại nơi đâu? Ôn nói, nghe thần nói đây, tương lai giáo chủ hạ phàm, không vào phủ tể tướng hoặc làm quan viên, không làm thái tử trong hoàng cung, không ở tu viện và đạo quán, mà sinh trong ngôi nhà cỏ bần hàn, giải bằng khắp Yến Nam Triệu Bắc. Hoàng đế nói, sau khi nhà Thanh chấm dứt sẽ thế nào, ông nói rõ hơn đi, cho hậu nhân thấy. Ôn nói, thần không dám nói hết lời. Hải vận chưa mở thì là Đại Thanh, hải vận mở rồi động đao binh, nếu như vận trùng khai, chắc chắn là lão thủy trở về kinh đô. Hoàng đế hỏi, lão thủy còn có chuyện gì không? Ôn nói, có. Các đạo sẽ đi vào tu hành, lớn biến nhỏ, già chuyển thành trẻ, hòa thượng muốn kết đôi với giai nhân, thật nực cười, đúng là nực cười, thời phụ nữ gả cho tăng sĩ sẽ đến. Hoàng đế nói, vì sao mà ông nói chữ đạo? Ôn nói, thượng mạc hậu thời niên, vạn tổ hạ giới, ngàn Phật giáng phàm, ở khắp vũ trụ, cả đoàn A Hàm, Bồ Tát khắp bầu trời, khó thoát kiếp này. Phật tương lai sẽ xuống truyền đạo, chư Phật chư tổ trên trời dưới đất, không gặp con đường kim tuyến thì khó tránh kiếp này, bị tước mất quả vị, sau này Phật Di Lặc phong tỏa hết 81 kiếp. Giải thích từ và ngữ nghĩa. Trước khi đi vào phân tích bài dự ngôn này, để cho mọi người dễ hiểu hơn, cần phải giải thích khái niệm của một số từ. 1. Đạo mạt kiếp là đại đạo độ nhân trong thời kỳ cuối cùng của mạt kiếp, căn cứ vào khoảng thời gian được nhắc đến trong các câu hỏi đáp cho thấy, chắc là đang ám chỉ thời hiện đại bây giờ. Trong Phật giáo có cách nói, mạt pháp và mạt kiếp. Pháp là chỉ tâm pháp đạo đức, mạt pháp, mạt kiếp tức là chỉ hệ thống đạo đức truyền thống trong thời nay bị phủ định, con người đã không có sự ước thúc về tâm pháp đạo đức truyền thống, mất đi tiêu chuẩn làm người theo truyền thống, lòng người bắt đầu bại hoại, ông trời đã không còn xem con người là người, đang chính là lúc chuẩn bị đào thải. Vào lúc này, sự cứu độ của tôn giáo truyền thống đối với con người thời nay đã không còn tác dụng nữa rồi, chỉ có đại đạo có đủ pháp lực lớn hơn mới có thể đảm nhận được việc cứu độ con người với đầy đủ 10 điều ác. 2. Nguyên đầu giáo là nguyên thủy, ám chỉ cội nguồn của vạn pháp. 3. Yến Nam Triệu Bắc, Yến là chỉ Bắc Kinh, Triệu là chỉ Hàm Đan, tất cả đều ám chỉ khu vực Bắc Kinh. 4. Thượng mạt hậu thời niên, thượng mạt hậu nghĩa là thời kỳ cuối cùng của thời mạt pháp, thời niên là lấy số năm là đơn vị cho khoảng thời gian này. 5. Hạ giới, giáng phàm nghĩa là nói tới hiện tượng từ thần linh tái sinh làm người. 6. Khó thoát kiếp này, khó tránh kiếp này, khó thoát kiếp này là chỉ Phật đạo thần gặp phải thời mạt kiếp, không thể tự cứu mình. Khó tránh kiếp này là sau khi tái sinh chuyển thế làm người, nếu không gặp được Phật tương lai cứu độ thì sẽ bị đào thải. Phân tích dự ngôn, phần trọng tâm của bài dự ngôn này nằm ở câu thứ 5, nếu như có thể thấu đáo nội dung trong đó thì nó sẽ có ý nghĩa rất lớn đối với con người đang sống trong xã hội hiện thực thời nay. Bởi vì phần nội dung này có mối liên quan trực tiếp với chúng ta. Vì vậy sẽ bắt đầu phân tích từ phần này. Hoàng đế nói, tại sao ông lại nói chữ đạo? Đạo ở đây là muốn nói đến đại đạo tu hành do Phật tương lai truyền dạy, chứng ngộ lại quả vị mới của bản thân. Ôn nói, thượng mạt hậu thời niên, vạn tổ hạ giới, ngàn Phật giáng phàm, ở khắp vũ trụ, cả đoàn A-la-hán, Bồ Tát khắp bầu trời, khó thoát kiếp này. Phật tương lai sẽ xuống truyền đạo, chư Phật chư tổ trên trời dưới đất, không gặp con đường kim tuyến thì khó tránh kiếp này, bị tước mất quả vị, sau này Di Lặc phong tỏa hết 81 kiếp. Thượng mạt hậu thời niên, từ thời gian của lần hỏi thứ 3 suy đoán cho thấy, đầu nhà Thanh đến cuối nhà Thanh, cải cách mở cửa đến chính sách lão thủy, nói về một khoảng thời gian của ngày xưa, cũng tức là khoảng thời gian từ sau khi môn khí công trở nên nổi tiếng vào thập niên 80, cho đến Phật tương lai xuất hiện truyền đạo. Trong khoảng thời gian này, Phật, chân nhân, A-la-hán, Bồ Tát ở trên trời, đều kéo nhau xuống nhân gian chuyển sinh làm người, chờ đợi sự cứu độ của Phật tương lai. Từ trong đoạn văn này, phải chăng chúng ta nên ý thức được một vấn đề, tôi là tái sinh của ai? Có phải cũng có nghĩa rằng khó tránh được sự nguy hiểm của kiếp nạn này? Điều này chắc chắn là không có gì phải thắc mắc nữa. Ngay trong thời điểm hiện nay, chúng ta đích thực là đang đối mặt với vấn đề như vậy, hơn nữa còn vô cùng nguy cấp. Vậy thì phải làm sao đây? Tìm kiếm và nhận ra Phật tương lai chính là nhiệm vụ cấp bách của chúng ta hiện nay vậy. Khó khăn khi nghe Phật Pháp, có thể dễ dàng tìm ra được vị Phật hạ thế trong tương lai sao? Chắc chắn là không thể. Tuy rằng trong câu trả lời của Lưu Bá Ôn đã cung cấp đầy đủ thông tin cho chúng ta, nhưng trong dòng chảy lịch sử, có những khó khăn ngăn cản chúng ta nhận thức ra vị Phật tương lai. Điều này trong kinh Phật cũng đã có nói rõ, có được thân người rất khó, sinh ở Trung Quốc khó, được lắng nghe Phật Pháp khó. Những cái khó này chủ yếu biểu hiện ở: 1. Bị tiêm nhiễm học thuyết vô thần và quan niệm khoa học. 2. Những lời nói dối nhiều vô số kể.
3. Tạo ra nhịp sống nhanh để con người phải liều mạng mưu sinh. Những cái khó này rơi vào trên người của những người dân bình thường, có thể thấy được, nó sẽ tạo ra chướng ngại rất lớn để cho chúng ta nhận thức được Phật tương lai. Dưới đây sẽ là phần phân tích chi tiết. Trung Quốc ngày nay phần lớn đều là những người theo học thuyết vô thần, là bởi vì sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc thống trị Trung Quốc đã làm phát sinh một cuộc cách mạng triệt để trong tư tưởng của người dân Trung Quốc. Đại cách mạng văn hóa khiến cho văn hóa truyền thống của Trung Quốc bị phá hoại nghiêm trọng, tư tưởng kính thiên tín thần bị quét sạch hoàn toàn, thay vào đó là tư tưởng văn hóa Đảng của học thuyết vô thần. Sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc lên nắm quyền, người dân Trung Quốc ngay từ lúc còn nhỏ đã bị đắm chìm trong không khí của thuyết vô thần do Đảng Cộng sản Trung Quốc lập ra. Câu nói, bạn phải tin tưởng khoa học, đã trở thành một câu cửa miệng để con người phủ định văn hóa truyền thống, nói dối và lừa gạt chính là thủ đoạn của ma quỷ. Chương 3 lần đánh Bạch Cốt Tinh. Trong tiểu thuyết Tây Du Ký, mang tính thức tỉnh sâu sắc, Bạch Cốt Tinh 3 lần biến hóa để lừa gạt Đường Tăng. Đường Tăng là người phàm mắt thịt, khó phân biệt thật giả, nếu không nhờ có Tôn Ngộ Không ra tay cứu giúp kịp thời, thì Đường Tăng đã suýt mất mạng. Từ trong lịch sử cho thấy, thuở Giêsu truyền đạo, khi đó hoàng đế Nero của La Mã ra lệnh cho thuộc hạ phóng hỏa đốt cháy thành La Mã cổ để đổ tội cho tín đồ Cơ Đốc giáo, vu khống tín đồ Cơ Đốc giáo là loạn luân, uống máu trẻ em. Dùng lời nói dối để lừa gạt người dân của thời bấy giờ, khiến cho họ nảy sinh thù hận với tín đồ Cơ Đốc giáo, kết quả những kẻ hành ác phải chịu nhận quả báo. 4 lần dịch bệnh đã hủy diệt hết toàn bộ những người oán hận Chúa. Bất luận là trong tiểu thuyết hay trong lịch sử, tác dụng của ma quỷ chính là gây ra chướng ngại, nhằm mục đích không cho thần linh cứu độ chúng sinh, tạo ra vô số chướng ngại cho những chúng sinh được cứu. Không thể phủ nhận, tiền bạc là trên hết, đã trở thành nhận định chung của con người thời nay, nhịp sống nhanh vì tiền mà bận rộn đã trở thành trạng thái thường xuyên của con người trong xã hội thời nay. Ngoài những việc có liên quan đến tiền bạc ra, những chuyện khác đều không khiến con người hứng thú. Tình cảnh mọi con người thời nay đang đối mặt chính là loại tình huống như vậy, cũng khó trách Lưu Bá Ôn nói trong Thôi Bi Đồ rằng, người nghèo một bạn còn 1000, người giàu một bạn còn 23, nếu người đời không biết hồi tâm chuyển ý, là sẽ nhìn thấy thảm họa trước mắt không xa. Con người sống trong hoàn cảnh xã hội như vậy thực sự là rất khó cứu độ. Cách để thoát khỏi kiếp nạn. Đọc đến đây, có một số người sẽ có một cảm giác nguy hiểm, có một số người thì thản nhiên. Bất luận thế nào đi nữa, chúng ta cũng cùng tìm hiểu phương pháp để tránh được kiếp nạn. 1. Loại bỏ tư tưởng học thuyết vô thần, dùng quan niệm giá trị của văn hóa truyền thống để đánh giá thiện ác đúng sai, quyết đoán đối với tất cả mọi chuyện mà mình gặp phải một cách lý trí. Áp dụng nguyên tắc nghe nhiều bên thì sáng, nghe một bên thì tối. 2. Lời nói dối lặp lại 1000 lần vẫn là lời nói dối mãi mãi không thể che đậy, cuối cùng sẽ lộ ra trăm ngàn sơ hở, không vượt qua được thử thách của thời gian. Đặc điểm của ma quỷ là toàn lời nói dối, tà ác, tạo lực, đặc điểm của thần Phật là không nói cuồng ngữ, từ bi, nhường nhịn. Chỉ cần bạn để ý quan sát và suy ngẫm, thật giả sẽ tự nhiên hiện ra rõ ràng. 3. Trung Quốc có truyền thống văn hóa thần truyền 5000 năm, hầu như mỗi một triều đại đều để lại dự ngôn chính xác. Như Thôi Bối Đồ, Mã Tiền Khóa, Mai Hoa Thi, Bộ Hư Đại Sư dự ngôn, v.v. Những dự ngôn này đều minh chứng qua lại cho nhau, để chúng ta có thể điềm tĩnh đối mặt với những chuyện lớn sắp xảy ra, có tác dụng khai sáng cho sự vô minh và chỉ đường cho sự u mê. Lý truyền Thiêu Bính Ca của Lưu Bá Ôn lại càng làm rõ nguồn gốc và tình cảnh mà con người sắp phải đối mặt, cùng với phương pháp làm thế nào để được cứu độ, để chúng ta có thể thản nhiên ứng phó trước khi kiếp nạn xảy đến. Phần phân tích chi tiết. Hoàng đế hỏi, ai sẽ truyền đạo mạt kiếp? Hoàng đế Chu Nguyên Chương hỏi, vào thời kỳ mạt kiếp sẽ do ai truyền đại đạo cứu độ chúng sinh? Ôn nói, có thơ làm chứng, không tướng tăng cũng không tướng đạo, ngài là Di Lặc Nguyên đầu giáo. Quân sư Lưu Bá Ôn nói rằng, không giống hòa thượng cũng không giống đạo sĩ, ăn mặc giống hệt người bình thường, nhìn vào thì chỉ giống một người bình thường nhưng lại thần thông quảng đại. Hành tung của người này không phải ở trong chùa mà là sống trong xã hội, đó là người lấy danh hiệu của Phật Di Lặc tái sinh đến thế gian để nắm giữ đại đạo căn bản của vũ trụ. Hoàng đế hỏi, Di Lặc sinh ở đâu? Hoàng đế Chu Nguyên Chương hỏi, Di Lặc tái sinh sẽ sinh vào nơi nào của thế gian? Ôn nói, nghe thần nói đây, giáo chủ tương lai hạ phàm, sinh trong ngôi nhà tranh Cơ Hàn, giải vàng khắp Yến Nam Triệu Bắc. Lưu Bá Ôn nói, nơi mà Di Lặc tái sinh, không phải ở trong nhà quan hay phủ tể tướng, cũng không phải trong hoàng cung đại nội, càng không ở trong tự viện hay đạo quán, chỉ sinh vào gia đình của bá tánh bình thường. Nơi truyền đạo chủ yếu là ở vùng Bắc Kinh. Trong 2 lần hỏi nói này, chúng ta có thể biết rõ ràng 2 đặc điểm mà Đức Di Lặc tái sinh trong nhân gian, một là cách ăn mặc của xã hội thời nay, 2 là thân phận bình dân. Từ trong câu hỏi tiếp theo dưới đây, chúng ta sẽ biết chính xác về thời gian mà Di Lặc truyền đạo. Hoàng đế nói, sau khi nhà Thanh chấm dứt sẽ thế nào, ông nói rõ hơn đi, cho hậu nhân thấy. Ôn nói, thần không dám nói hết lời. Hải vận chưa mở thì là Đại Thanh, hải vận mở rồi động đao binh, nếu như vận trùng khai, chắc chắn là lão thủy trở về kinh đô.
Lưu Bá Ôn nói, thời kỳ đóng cửa không giao thương bằng đường biển là thời kỳ đầu nhà Thanh, sau khi mở cửa giao thương đường biển thì chiến tranh xảy ra liên tục chính là cuối nhà Thanh, vận vận trùng khai chính là thời kỳ cải cách toàn diện trong thập niên 80, Lão Thủy về kinh đô là thời kỳ Giang Trạch Dân nắm chính quyền. Thời gian được nhắc đến ở 3 câu trước trong 4 câu thơ trên thì quá rõ ràng rồi, chỉ có câu cuối là hơi khó lý giải một chút. Chúng ta cũng biết là ý của các câu này liên kết với nhau, Lão Thủy trong câu cuối chắc là nói về thời kỳ cải cách mở cửa, mà trong số 4 lãnh đạo sau thời kỳ cải cách mở cửa, chỉ có tên của Giang Trạch Dân là có 2 chữ Thủy, vì vậy Lão Thủy ở đây được cho rằng là ám chỉ Giang Trạch Dân cũng khá hợp lý. Nếu như Lưu Bá Ôn đã tiên tri thời gian cuối cùng là vào thời kỳ Lão Thủy nắm chính quyền, vậy chúng ta có thể khẳng định chắc chắn rằng thời gian Phật Di Lặc truyền đạo chắc chắn là bắt đầu từ lúc Lão Thủy lên nắm chính quyền. Chỉ biết về thời gian truyền đạo của Phật Di Lặc thôi, người đời không thể đoán được ai là Phật Di Lặc. Vì để thỏa mãn yêu cầu của Hoàng đế Chu Nguyên Chương, muốn được nói rõ một chút, Lưu Bá Ôn dựa theo câu hỏi tiếp theo của Hoàng đế, ông chỉ dùng vài từ ngữ một cách khéo léo để diễn đạt bối cảnh truyền đạo của Phật Di Lặc và đặc điểm của đại đạo mà ngài thuyết giảng. Hoàng đế hỏi, Lão Thủy còn có chuyện gì không? Sau khi Lão Thủy lên nắm quyền có xảy ra chuyện gì không? Ôn nói, có. Các đạo tập hợp đi vào tu hành, lớn biến nhỏ, già chuyển thành trẻ, hòa thượng muốn kết đôi với giai nhân, thời phụ nữ gả cho tăng sĩ sẽ đến. Lưu Bá Ôn nói, đại đạo mà Phật Di Lặc truyền dạy sẽ được mở ra trong bối cảnh mà tất cả các đạo tập hợp. Chúng ta đều biết là Trung Quốc xuất hiện rất nhiều môn phái khí công trong thập niên 80, 90, phát triển mạnh mẽ nhất từ thập niên 80 đến thập niên 90. Hiện tượng đột nhiên trở thành cơn sốt của môn khí công này được Lưu Bá Ôn gọi là các đạo tập hợp. Mục đích chủ yếu của những môn khí công này chủ yếu là chữa bệnh và giúp cơ thể khỏe mạnh, hiệu quả mang lại sức khỏe tốt được người dân khắp nơi của thời đó công nhận. Trong bối cảnh như vậy, Phật Di Lặc bắt đầu truyền đại đạo mà ngài tu hành. Đặc điểm của đại đạo mà ngài truyền dạy là lớn biến nhỏ, già chuyển thành trẻ, giúp con người đi lùi lại về phía tuổi trẻ. Đây chính là đặc điểm của công pháp tính mệnh song tu. Hòa thượng muốn kết đôi với giai nhân, thời phụ nữ gả cho tăng sĩ sẽ đến. Đoạn này muốn nói rằng con người không cần xuất gia, chỉ cần tu hành tại thế gian là được, có thể sống cuộc sống của người bình thường. Đây là cách tu thành Như Lai mà không cần thoát ly đời sống thế tục. Là đặc điểm của đại đạo mà Phật Di Lặc sẽ truyền dạy được nhắc đến trong truyền thuyết lịch sử. Thông qua những phân tích trên, tổng kết lại, chúng ta biết được người truyền đạo trong thời kỳ mạt Pháp có những đặc điểm sau. 1. Ăn mặc như người bình thường. 2. Thân phận bình dân. 3. Bắt đầu truyền pháp dạy đạo sau khi môn khí công hưng thịnh. 4. Đặc điểm của đại đạo là tu luyện mà không cần thoát ly thế gian, đồng thời đây là công pháp tính mệnh song tu, vừa tu tâm tính, vừa tu mệnh. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.